Trận Bão Xanh. Trận Bão Xanh là mật danh do H-Game đặt cho trận đánh quy mô lớn thứ hai diễn ra giữa lực lượng phe xanh S12, 14, 15, 16 đại diện cho thế giới mới chống lại các thế lực của phe đỏ. Các thế giới cũ gồm S1, S3, S6 và S9 nằm trong chiến tranh City 4 tại chiến trường sử thi San Francisco 0028. Bối cảnh: cục diện trước ngày mở pháo đài của chiến trường 0028 dường như đã an bài sau khi phương diện quân NVX, HBR và WTF đã đánh bại hai phương diện quân S1E và Dres, hoàn thành việc xây và bao vây hai phương diện quân này. Phe xanh chiếm đóng phần lớn các lượng búp từ phòng thí nghiệm chiến tranh và 6 trên 8 búp từ các pháo đài. Kế hoạch của phe đỏ: các cuộc phản công của phương diện quân S1E tại hướng Đông Nam dự kiến sẽ gồm chủ lực quân đoàn xe tăng hạng nhẹ dưới quyền chỉ huy của tướng Chris Hanba và tập đoàn quân xe tăng và pháo binh hạng nặng tại trung tâm. White King chủ động tổ chức hai cánh quân xung kích có nhiệm vụ tấn công và quấy phá hậu phương của WTF. Phương diện quân Red cũng triển khai các hoạt động quân sự quy mô lớn tương tự như S1E nhằm phá vỡ vòng vây và kìm kẹp suốt 7 ngày qua. Và vì suy cho cùng ở vị trí của họ thì đây có lẽ là kế hoạch tối ưu nhất. Ở cánh trái, quân đội phe đỏ xác định là mặt trận chính trong thời điểm mở pháo đài. Quân đội NMS đã có thời gian dài tích trữ ngân quỹ và lương thực, trong khi đàn em RR thì ngày ngày mở báo Wepass Việt Nam ra để đọc cập nhật những tin tức chiến trường, chứ chưa được bắn một viên đạn nào từ ngày đặt chân lên San Francisco này. Cả hai phương diện quân này đều rất hăng hái và mong muốn thể hiện lại chiến trường cao nhất Wepass này. Theo kế hoạch, Thượng tướng Sniper Nana của RR đã chia quân đội RR thành 3 cụm tập đoàn quân. Tập đoàn quân số 1 làm nhiệm vụ giữ vững phòng tuyến đã thiết lập trước đó ở ranh giới với WTF. Tập đoàn quân số 2 gồm một số nông binh sẽ thực hiện nhiệm vụ đánh chiếm pháo đài từ tay của Hắc Quạ và xây dựng cơ sở thật nhanh tới các cửa ngõ của Blockhouse. Tập đoàn quân số 3 sẽ làm nhiệm vụ hỗ trợ NMS tiến công và đánh lại phe xanh ngay khi pháo đài mở ra. Mục tiêu cần đạt là đẩy lùi hai phương diện quân TO1 và NVX về phía Bắc, đồng thời chiếm lấy nhà máy vũ khí và làm bàn đạp đánh chiếm hai pháo đài trọng điểm này, từ đó lấy lại thế trận cân bằng. Kế hoạch của phe xanh: đoán trước được ý đồ của phe đỏ, các nhà lãnh đạo của phe xanh đã nhóm họp từ trước đó rất lâu để vạch ra các kế hoạch tấn công cũng như phòng thủ khi pháo đài mở ra. Trong đó, phương diện quân HBR được giao nhiệm vụ hộ công, giúp NVX và WTF giữ vững tuyến phòng thủ đã thiết lập từ trước. Trong khi đó, NVX và WTF sẽ toàn lực tập trung cho chiến trường bên trái. Để thực hiện kế hoạch này, tư lệnh Willie Thomas của HBR đã cắt cử Thượng tướng Terminus S chỉ huy cụm tập đoàn quân phía Bắc, trong khi đó tự mình thì đích thân trấn giữ phía Nam cho WTF. Ở cánh trái, WTF được giao nhiệm vụ tổ chức các cuộc tấn công quy mô vừa và nhỏ vào phía sau của RR nhằm làm mục tiêu là tiêu hao sinh lực của địch. Trong khi đó, TO1 và NVX sẽ là nhân tố chính trong chiến dịch này. Cả hai phương diện quân sẽ đồng thời xuất kích từ phía Bắc tràn xuống phía Nam. Trong đó, NVX sẽ làm mũi tiên phong và TO1 làm chủ công phía sau. Diễn biến: ngày 6 tháng 8, thời điểm 0 giờ 00 phút UTC, tức 7 giờ sáng giờ Việt Nam đã điểm. Các đơn vị của cả hai bên được lệnh xuất kích tiến ra chiến trường. Trong đó WTF là phương diện quân nổ phát súng đầu tiên vào RR, đánh dấu sự chuyển trục từ phía đông sang phía tây của phương diện quân này. Bằng việc sử dụng các đơn vị hạng siêu nặng đi kèm với các tiểu đoàn súng cối, quân đội WTF được chia ra làm hai mũi tiến công thẳng vào hậu phương của RR. Trong khi đó, hai cánh quân màu xanh là TO1 và NVX đổ ào ạt nước lũ, đi đến đâu cuốn phăng mọi thứ đến đó. Điểm tập kết nhanh chóng được thiết lập. Các mũi tiến công dường như không gặp phải bất cứ sự phản kháng mãnh liệt nào đến từ phe đỏ. Trên sa bàn hoàn toàn là những đốm trắng của phe xanh. Quân đội phe xanh đã dồn toàn bộ NMS xuôi xuống hai cây cầu huyết mạch nối từ pháo đài của NMS tới Blockhouse. Trong khi đó, các tướng lĩnh của NMS nhận thấy tình hình không ổn, bèn hạ lệnh rút lui qua cầu, phối hợp với RR để tạo thành thế phòng thủ mới, đồng thời chiếm giữ con đường vào Zone 3 đáng giá. Thế phòng thủ nhanh chóng được thiết lập, bao gồm hàng loạt các đơn vị pháo lựu đứng ở phía sau và chỉ trực chờ lã đạn pháo lên cầu khi thấy có bất cứ đơn vị xe tăng nào của phe xanh di chuyển đến gần. Chiến sự ác liệt nhất tại mặt trận này diễn ra tại chỗ hợp lưu giữa hai nhánh sông này. Các đơn vị xe tăng của NVX không thể xuyên phá được cây cầu bên kia, đầu cầu bên kia, tổn thất là rất lớn. Tuy nhiên,
Tư lệnh Mèo Vàng đã ra lệnh tiếp tục tấn công với ý đồ thực hiện lại kế sách mờ ảo vô song mà đồng đội WTF đã thực hiện trước đó không lâu. Chính là kế Dương Đông kích Tây, với mục tiêu chính là thu hút sự chú ý và hỏa lực của địch ở cây cầu bên trên, tạo thời gian và khoảng trống để TO1 có thể di chuyển bằng cây cầu bên dưới, thông sang phần đất bên kia, nơi đang được NMS và RR gấp rút tái thiết. Về phía RR, các tập đoàn quân được Thượng tướng Cyber Nana cử đi 3 hướng, thì chỉ có mỗi cụm tập đoàn quân nông binh số 2 được giao nhiệm vụ đánh pháo đài và phụ hồ là hoạt động hết công suất. Tập đoàn quân chủ lực số 3 hỗ trợ NMS thì bị đập tan nhanh đến nỗi thông tin chiến báo còn chưa truyền về sở chỉ huy. Toàn bộ cụm tập đoàn quân này đã bay màu ngay khi gặp phải cơn bão màu xanh ập xuống. Trong khi đó, việc trấn giữ hậu phương được giao cho cụm tập đoàn quân số 1 thì dường như là đang ngủ quên bên các kho thóc và các bình rượu đầy. Các tướng lĩnh WTF có vẻ đã đánh giá quá cao RR vì cho rằng họ có thời gian tích trữ lương thực và đạn dược. Tuy nhiên, diễn biến trên chiến trường cho thấy đạn dược của RR dường như vẫn còn đang cất trong các kho đầy mà vẫn chưa được sử dụng. Liên tục các căn cứ của RR bốc cháy và phát nổ. Đại tướng RPL Breguet đã có vẻ rất đau khổ nhưng cũng bất lực khi nhìn thấy cảnh tượng quân ta đang thua dần từ tiền tuyến đến hậu phương. Nhưng sự thành công của cánh quân xây dựng cũng phần nào làm cho ông bớt buồn phiền hơn. Tại cánh phải, ở thời điểm mở pháo đài, vì không có lực lượng dự bị tại chỗ, các sư đoàn bộ binh của WTF và NVX đã bị thiệt hại nặng nề trong các trận giao tranh với S1E và Red. Trong những giờ phút đầu tiên, có vẻ như Red đã chiếm ưu thế lớn tại trận địa này. Các ngôi làng của NVX và thi nhau bốc cháy ngùn ngụt. Cách 1.000 km xa xôi về phía nam, các anten tình báo liên tục báo về các hoạt động chiến sự diễn ra tại đây. Dường như quân đội NVX không còn một ai để có thể phòng thủ, bởi những người lính cuối cùng đã được đôn đốc xông pha ra mặt trận phía Tây. Nhận thấy tình hình cấp bách, Bộ Chỉ huy tối cao HBR đã điều động Thượng tướng Terminer S chỉ huy cụm tập đoàn quân phía Bắc nhanh chóng lên đường làm nhiệm vụ che chắn cho NVX, với nhiệm vụ bảo kê nguyên vẹn các ngôi làng của NVX, thiết lập tuyến phòng thủ chặt chẽ tại đây. Nhưng phải 1 giờ sau, cánh quân này mới tới nơi với khí thế rất cao của Red. Thế trận nhanh chóng được thiết lập với 25 sư đoàn xe tăng hạng trung, 13 sư đoàn xe tăng hạng nhẹ, 3 sư đoàn không quân, đi kèm với đó là một vài sư đoàn pháo binh yểm hộ hỏa lực phía sau. Với lợi thế về các hiệu ứng có lợi chiếm được từ các cơ sở của Hắc Quạ, quân đội HBR nhanh chóng làm chủ được tình hình cuộc chiến, dần đẩy lùi các căn cứ của Red về phía sau. Phương diện quân Red đã tung ra 15 sư đoàn để công phá tuyến phòng ngự của quân đội phe xanh tại các khu phòng thủ, nhưng đến 4 giờ UTC, tức 11 giờ trưa Việt Nam, vẫn không vượt qua được các khu vực này. Ngay sau đó, quân lực của Red tiếp tục được điều động thêm các quân đoàn xe tăng từ tuyến 2 lên yểm trợ trên chiến trường nhằm giao chiến với các tập đoàn quân của HBR, nhưng không đánh bại được. Bộ Tổng tham mưu Red dự kiến rút lui các sư đoàn đã thiệt hại nặng về safe zone và chuyển sang tư thế phòng thủ, phòng ngự, nhưng Đại tướng Boro Bellery vẫn hạ lệnh tiếp tục phản đột kích. Thượng tướng Belton làm tham mưu trưởng nhận xét đây có lẽ là một nhiệm vụ làm chúng tôi nghẹt thở, thực sự là nghẹt thở. Đến 5 giờ UTC, tức 12 giờ trưa của Việt Nam, cùng ngày, số phương diện quân S1E và Red dường như đã an bài. Hơn 500 người lính S1E và Red đã phải lang thang tìm chỗ trú ẩn giữa những đống gạch vụn của các tòa nhà đổ nát. Trong khi đó, các chiến sĩ của RR và NMS có lẽ vẫn còn đang ở đâu đó trên trời cao mà vẫn chưa đáp xuống được mặt đất. Quân đội TO1 và NVX thì đã làm chủ hoàn toàn cục diện của chiến trường bên trái. Họ ồ ạt vượt qua cầu, tiến tới bên kia vùng đất và càn quét các căn cứ mà họ gặp phải. Tiếp đà tiến công, NVX và TO1 liên tục cử các tập đoàn quân nhỏ tiến thẳng xuống phía nam, gặp gỡ và giúp đỡ WTF tái thiết lực lượng tại đây. NVX nhanh chóng thành công xây dựng căn cứ tiền tiêu của mình, trong khi mảnh đất màu xanh của TO1 thì đang lớn dần. Ở mặt trận phía nam, trong thời gian diễn ra các trận đánh lớn, WTF và RR một bên công một bên thủ rất nhịp nhàng. Có lúc WTF ào lên tấn công, châm được mồi lửa vào ngôi làng phía trước của RR, nhưng cũng có lúc họ phải lui về phòng thủ bởi vì S1E liên tục công kích phía sau hậu phương. Tình thế dần có lợi khi tin thắng trận ở tiền tuyến liên tục được báo về sở chỉ huy, và cuộc chiến chỉ thực sự chấm dứt khi xuất hiện các bóng áo xanh từ cánh quân của NVX và TO1 tiến đến.
Quân đội RR dường như buông xuôi sau 6 giờ chiến đấu. Bộ chỉ huy của RR lúc này thì đang bốc cháy. Kết quả, hơn 1.400.000 quân lính của phe đỏ đã vĩnh viễn nằm lại chiến trường. Số người bị thương, mất tích và bị bắt làm tù binh thì nhiều không kể xiết. Quân đội phe xanh đã phá hủy và thu giữ hơn 5.000 khẩu pháo, 1.300 khung súng cối, 12.000 súng máy, 80.000 súng khẩu tiểu liên, hơn 150.000 súng trường và 700 máy bay cùng với hơn 1.666 xe tăng các loại. Những thiệt hại nói trên chưa từng xảy ra đối với quân đội phe đỏ kể từ ngày mở đầu chiến trường chiến tranh City Bull diễn ra. Uy tín về tính bách chiến bách thắng của quân đội phe đỏ bị tổn hại nghiêm trọng. Tổn thất của quân đội phe xanh cũng không phải là nhỏ. Tuy nhiên, mức tổn thất là chấp nhận được nếu đối chiếu với quy mô của chiến dịch và đương nhiên còn xa mới có thể sánh được với tổn thất của phe đỏ. Quân đội phe xanh tiếp quản nhiều vị trí trọng yếu trên bản đồ như các pháo đài, nhà máy vũ khí, thị trấn và phòng thí nghiệm chiến tranh, qua đó củng cố lực lượng và tăng cường thêm sức mạnh. Ngay sau đó, các chiến sĩ của RR đã chuyển từ mặt trận thực địa lên mặt trận mà họ vẫn còn đang khá mạnh, đấy là kênh chat San Francisco. Đến đây, Hashgame xin dừng lại clip này tại đây. Chúc quý thính giả có được những giây phút giải trí với Weapad. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video clip sau. Goodbye.